Chắc hẳn khi nhắc đến con hổ hay ông hổ trong dân gian, chúng ta sẽ nghĩ ngay đến hình ảnh của sự mạnh mẽ, dũng mãnh và đôi khi còn là sự đáng sợ. Nhưng có bao giờ bạn tự hỏi, trong Phật giáo, hình tượng của con hổ có mang ý nghĩa gì sâu sắc hơn không? Liệu loài vật mạnh mẽ này có liên hệ gì với những bài học tu tập và tinh thần từ bi của Phật Pháp? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá góc nhìn của Phật giáo về người tuổi dần và hình tượng con hổ. Qua những câu chuyện, hình ảnh và bài học từ cuộc sống của loài vật này, các bạn sẽ hiểu rõ hơn về cách mà Phật giáo nhìn nhận và rút ra bài học từ thế giới tự nhiên. Đây không chỉ là câu chuyện về con hổ mà còn là hành trình khám phá tâm thức con người. Đừng quên ấn thích và chia sẻ cảm nhận của bạn ở phần bình luận nhé. Ý nghĩa biểu tượng của con hổ trong Phật giáo. Trong văn hóa Việt Nam, hình ảnh ông hổ luôn gắn liền với sự dũng mãnh, oai vệ, đồng thời thể hiện sức mạnh đáng sợ và sự thống trị của Chúa Sơn Lâm. Từ xa xưa, người dân Việt Nam đã tôn kính hổ như một vị thần bảo vệ, coi nó là ông hay thần hổ. Những tên gọi trịnh trọng như ông hổ hay ông cọp phản ánh sự kính trọng này, cùng với những truyền thống dân gian thờ hổ. Lập miếu thờ ông hổ tại những nơi linh thiêng nhằm mong cầu sự bảo hộ, xua đuổi tà khí và nguy hiểm khỏi làng mạc. Hổ, với sự oai nghiêm và uy lực, còn là hiện thân của sức mạnh thiên nhiên, một sức mạnh mà con người cần kính sợ và biết ơn. Nhiều làng quê thường cho rằng việc kính trọng hổ giúp xua đi tai ương, bảo vệ mùa màng và mang đến sự bình an. Không ít người tin rằng khi có hổ ngự trong làng, những tai ương hay dịch bệnh sẽ giảm bớt, bởi hổ là biểu tượng trấn giữ linh hồn và sự sống của muôn loài trong vùng. Với những giá trị tinh thần lớn lao đó, hình tượng hổ không chỉ xuất hiện trong văn hóa Việt mà còn hiện diện trong các công trình kiến trúc, chạm trổ trên đình chùa như một biểu tượng mang đậm dấu ấn tín ngưỡng. Nhưng trong Phật giáo, ý nghĩa của hổ vượt ra ngoài biểu tượng sức mạnh đơn thuần. Con hổ còn được coi là một hình ảnh giúp người tu hành học hỏi và chiêm nghiệm về đời sống, về cách kiểm soát sức mạnh bên trong. Các thiền sư và tổ sư trong đạo Phật nhìn nhận con hổ không chỉ như một loài vật đáng sợ mà là một ẩn dụ cho những bản năng, những tham vọng và sân si bên trong mỗi người, thứ cần được kiểm soát và chuyển hóa để đạt đến sự thanh tịnh và giác ngộ. Con hổ là hình tượng cho nội lực tiềm tàng, nhưng để khai thác và sử dụng được nội lực ấy, người tu hành phải đạt đến sự tĩnh tại, làm chủ và hòa hợp với nội tâm, thay vì bị nó dẫn dắt. Ngoài ra, trong một số kinh điển Phật giáo, hổ còn được ví như một vị hộ pháp, bảo vệ cho sự an bình và chánh niệm. Vì vậy, hình ảnh con hổ mang một tầng nghĩa sâu sắc hơn, vừa là biểu tượng của sức mạnh, vừa là lời nhắc nhở về sức mạnh bên trong mà người tu cần học cách kiểm soát và điều phục. Chính nhờ những đặc tính độc đáo của loài hổ mà các vị thiền sư đã dùng hình ảnh này như một phương tiện giảng dạy, truyền đạt những bài học về sự bình an, lòng từ bi và cách đối diện với nội tâm. Câu chuyện về bạch hổ và vị tổ trên núi Trà Cú. Một trong những câu chuyện nổi bật trong Phật giáo liên quan đến con hổ là câu chuyện về vị tổ hữu đức trên núi Trà Cú và con bạch hổ, một câu chuyện thể hiện rõ tinh thần từ bi và bao dung. Theo truyền thuyết kể lại, vào một thời kỳ xa xưa, núi Trà Cú là một nơi hoang vu, rừng thiêng nước độc với nhiều loài thú dữ, trong đó có một con hổ trắng, bạch hổ, sống sâu trong rừng già. Vị tổ hữu đức, một nhà sư đức hạnh và khổ hạnh, đã chọn ngọn núi này làm nơi tu hành. Hàng ngày, ngài thiền định, tụng kinh và sống đời giản dị trên núi, cách biệt với thế gian. Một hôm, khi ngài đang tĩnh tọa, ngài nghe thấy tiếng động lạ và cảm nhận được một luồng khí mạnh mẽ. Nhìn ra ngoài, ngài thấy con bạch hổ với dáng vẻ to lớn và bộ lông trắng toát đang đứng gần. Tuy nhiên, thay vì sợ hãi, tổ hữu đức lại giữ tâm bình an và nhìn hổ với lòng từ bi sâu sắc. Bạch hổ nhận thấy không có mối đe dọa nào từ vị sư, bỗng dịu lại và nằm phục xuống gần ngài, như thể muốn được che chở, an ủi. Ngày qua ngày, con bạch hổ cứ thế quấn quýt bên vị tổ. Nó dường như bị cảm hóa bởi lòng từ bi và khí chất bình thản của ngài, trở thành một người bạn trung thành, đồng hành trong những năm tháng tu hành cô độc của vị tổ. Mỗi lần có khách hành hương đến núi Trà Cú tìm tổ hữu đức để nghe giảng pháp, họ thường lo sợ thú dữ trên đường đi. Tổ đã hiểu và khuyên bạch hổ nên giúp đỡ những người đến thăm, bảo vệ họ khỏi những nguy hiểm trong rừng sâu. Thật vậy,
Bạch Hổ đã không chỉ nghe theo lời vị tổ mà còn tự nguyện dẫn đường cho khách hành hương an toàn xuống núi sau khi họ thăm viếng tổ xong. Hình ảnh một con hổ trắng dũng mãnh nhưng lại âm thầm bảo vệ và dẫn đường cho người đi viếng chùa đã dần trở thành huyền thoại. Người dân không còn nhìn hổ là loài thú dữ mà cảm thấy gần gũi hơn, thậm chí bắt đầu tôn kính nó như một vị thần hộ mệnh của núi rừng. Sau này, khi tổ hữu Đức viên tịch, Bạch Hổ vẫn ở bên cạnh ngài đến cuối cùng. Nó nằm phục bên mộ ngài, mắt đượm buồn và không rời xa cho đến khi chính nó cũng qua đời. Người dân trong vùng đã an táng Bạch Hổ ngay cạnh tháp của vị tổ. Để ghi nhớ mối duyên kỳ diệu giữa vị sư và con hổ, một câu chuyện về tình bạn vượt lên trên cả ranh giới loài, gắn kết bởi sự từ bi và lòng cảm hóa. Trong Phật giáo, câu chuyện này nhắc nhở chúng ta rằng lòng từ bi có sức mạnh cảm hóa cả những loài vật hoang dã nhất. Nếu tâm chúng ta thực sự thanh tịnh và tràn đầy từ bi, chúng ta có thể lan tỏa năng lượng tích cực đến muôn loài xung quanh, tạo nên sự hài hòa và gắn bó sâu sắc với thiên nhiên. Các bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Hãy chia sẻ suy nghĩ của mình trong phần bình luận nhé! Các bài học từ đặc tính của loài hổ trong tu tập Phật giáo. Đặc tính của hổ đực: an tịnh và tránh xa ồn ào. Hổ đực là loài vật thích tìm đến những nơi yên tĩnh, tránh xa sự ồn ào của đồng loại và con người. Trong Phật giáo, điều này gợi nhắc đến khái niệm ẩn cư, một trạng thái mà người tu hành đạt được khi biết tránh xa những phiền nhiễu, cám dỗ của thế gian để giữ cho tâm hồn thanh tịnh. Tuy nhiên, ẩn cư không nhất thiết phải là lánh xa cuộc sống xã hội, mà đôi khi chỉ cần là sự tĩnh tâm trong lòng, dù giữa chốn phồn hoa vẫn giữ được an nhiên. Phật giáo dạy rằng, người tu hành cần tìm nơi an tịnh không phải là tránh trốn cuộc sống mà là để thanh lọc tâm hồn, giữ cho tâm không vướng mắc vào những lo toan hay dục vọng. Đặc tính của hổ cái: buông bỏ và không chấp trước. Hổ cái có một đặc tính đặc biệt là chỉ mang thai một lần trong đời, tượng trưng cho việc buông bỏ và không chấp trước. Người tu hành cũng vậy, cần học cách buông bỏ những phiền não, đau khổ và chấp trước để sống thanh thản. Phật giáo khuyến khích con người hãy giữ lại những gì thật sự cần thiết và buông bỏ những điều làm khổ đau. Việc chỉ sinh sản một lần của hổ cái nhắc nhở người tu rằng hãy chọn những điều đáng giữ, đừng ôm lấy phiền não, bởi như thế chỉ khiến tâm hồn nặng nề. Chúng ta nên học cách xả bỏ, không giữ lại những điều không cần thiết, bởi chỉ khi buông bỏ mới có thể đạt đến hạnh phúc thực sự. Hình tượng con hổ qua các câu chuyện đạo lý. Trong Kinh Bách Dụ, có câu chuyện về một thanh niên gặp con hổ khi đi trong rừng. Trong khi chạy trốn, chàng trai nhảy xuống một cái giếng khô và bám vào sợi dây. Tuy nhiên, phía dưới giếng có 3 con rắn, còn trên miệng giếng thì con hổ vẫn đang rình. Tình thế nguy hiểm càng thêm phức tạp khi có 2 con chuột, một đen một trắng, bắt đầu gặm sợi dây treo người thanh niên. Đây là một trong những câu chuyện ẩn dụ sâu sắc nhất về cuộc sống. Con hổ tượng trưng cho những khó khăn và bất hạnh trong cuộc đời, 3 con rắn là tam độc, tham, sân, si, còn 2 con chuột là thời gian trôi qua không ngừng, ngày và đêm. Sợi dây chính là mạng sống mong manh của chúng ta, bị bào mòn dần theo từng ngày tháng. Dù có đối mặt với hiểm nguy từ mọi phía, chàng thanh niên vẫn bị những giọt mật tượng trưng cho dục vọng thu hút, quên đi nguy hiểm cận kề. Câu chuyện khuyên chúng ta rằng, đừng để bản thân mải mê trong những dục vọng và lợi lộc ngắn ngủi mà quên đi những điều thật sự quan trọng trong cuộc sống. Còn bạn nghĩ sao về ý nghĩa của câu chuyện này? Hãy chia sẻ quan điểm của mình và đừng quên nhấn like nếu thấy câu chuyện ý nghĩa. Một câu chuyện khác trong Kinh Bách Dụ là về bà già và con hổ. Khi bị con hổ truy đuổi, bà già nhanh trí chạy quanh cây, lừa hổ để quấn dây quanh mình và trói hổ lại. Câu chuyện nhắc nhở chúng ta về sự khéo léo và trí tuệ, cũng như khả năng lượng sức mình. Trước khi đưa ra quyết định hay hành động, người tu hành cần biết giới hạn của mình để tránh gây nguy hại cho bản thân và người khác. Bài học cho người tu hành từ hình tượng con hổ. Từ hình tượng của con hổ, chúng ta có thể rút ra nhiều bài học quý giá. Trước hết, người tu hành cần học cách sống an nhiên, biết tránh xa những phiền não và giữ cho tâm hồn thanh tịnh. Như con hổ chọn nơi yên tĩnh, người tu hành cũng nên chọn những ẩn cư trong tâm hồn mình để không bị cuốn vào sự ồn ào của cuộc sống. Thứ hai, con hổ nhắc nhở chúng ta về việc buông bỏ và không chấp trước. Đặc biệt là những điều đã khiến chúng ta đau khổ,
Hãy để chúng qua đi, giống như cách mà Hồ Kế Trì sinh sản một lần, không giữ lại quá khứ. Cuối cùng, câu chuyện về người thanh niên trong giếng và câu chuyện bà già đối mặt với hồ cho thấy rằng trong cuộc sống, chúng ta nên cẩn thận với những cám dỗ dễ dàng, biết giới hạn của mình và hành động một cách khôn ngoan. Điều này không chỉ giúp chúng ta tránh được những rủi ro mà còn giúp tâm hồn thanh thản hơn. Hy vọng rằng qua bài chia sẻ hôm nay, bạn đã có một cái nhìn sâu sắc hơn về hình tượng con hổ trong Phật giáo, cũng như những bài học quý báu có thể áp dụng vào cuộc sống hàng ngày. Đừng quên nhấn thích và chia sẻ cảm nhận của bạn về bài học nào bạn tâm đắc nhất nhé. Xin chúc bạn một ngày bình an và an lạc.